Welcome to the Law Talk Show today. Hello, Mrs. Tyler. How are you doing? I'm good. Thank you for having me on the show today. Sure. Thank you for your time and your consideration of Law Talk Show today. Please say hi to the new customer and your new clients. Hi, I'm Taylor Kessler from Agris Law Firm. I'm a partner and I'm here today to talk about car accidents. It's a topic that we discuss often on the show because it's really important that people know our rights, their rights, and how we can help. Yes. Luật sư Tyler vừa chào đón tất cả quý vị đến chương trình và cô cũng đại diện cho Agris Law Firm và tất cả những cái trường hợp mà tất cả quý vị cần biết cũng như là cần sự giúp đỡ của văn phòng luật sư thì cô sẽ sẵn sàng trả lời những câu hỏi cũng như là giúp đỡ cho tất cả quý vị. Yes, in the past we've been talking about auto accidents and also personal injury and there's a few questions that the people they call in and they send an email. They do appreciate your time because they found it's really interesting and important for someone they get involved into a car accident. They know what to do and what they should do. And today we have a list of questions. I believe that those questions that relate to auto accident, people should know and should understand and should be aware what they should do, before and after, they get a car accident, right? So the first question is, for the law firm, what type of car accident cases are you handle? All of them. So all of them. Okay, that's a good news, right? We handle regular car accidents, vehicle pedestrian accidents with trucks, semi-trucks, motorcycles. Rideshare accidents are really popular, similar to accidents in cab rides. Even if you're a passenger or you're hit by a rideshare car, those are the types of cases that we can help you with and help you get compensated for your injuries. Yeah, okay, all right, that's very good. Okay, it's very useful, because of people, they wonder, so many cases, different cases. So how, they find the good lawyer to help them, to resolve the problem, right, the issues. Câu hỏi Eddie Chris vừa đặt ra đó là những cái trường hợp nào về đụng xe, Agris Law Firm người ta giúp mình được cái gì? Thì bà luật sư Tyler, cô luật sư Tyler vừa trả lời và cho chúng ta biết rằng đó là Agris Law Firm có thể handle, tức là làm tất cả những cái công việc nào mà nó liên hệ đến cái car accident. Thì quý vị biết là khi mà xe đụng thì có thể là mình đi trên đường cũng bị đụng xe, xong rồi những cái trường hợp mà cũng như là mình chở những cái người nó gọi là share rider, thì khi mà share rider mình có những người ngồi trong xe thì khi mình bị đụng xe thì người ta cũng có thể giúp cho mình để mà mình được cái sự bồi thường cho tất cả những người ngồi ở trong xe. Thí dụ như về Uber thì quý vị biết rất là thông thường, hoặc là Lyft thì mình có thể gọi xe để mình di chuyển. Thì trong cái thời gian di chuyển đó, thì mình phải biết rõ cái Uber hoặc Lyft người ta sẽ cover cái gì, và nếu mà bị đụng như vậy đó thì mình có thể được bồi thường hay không, và mình bồi thường được như thế nào. Cái thứ hai, những người mà lái xe hai bánh, motorcycle đó, thì khi mà mình bị đụng xe thì mình phải biết mình làm cái gì, tại vì nó rất là nguy hiểm cho vấn đề mà tính mạng của mình. Rồi những cái trucking nó rất là thông thường nhưng mà quý vị không có để ý. Thí dụ những cái xe rác, trucking là những cái xe nào mà lớn thì nó gọi là xe trucking, thì nó rất là nguy hiểm ở trên highway hoặc là ở bên trong đường. Mình bị những cái xe mà 8 bánh hay là những xe rác, khi mà nó đụng mình thì mình phải biết mình làm cái gì. Và đặc biệt nhất là những người đi bộ, pedestrian, tức là những người đi bộ. Thì khi mình đi bộ mà mình băng qua đường hay là mình đứng ở trên cái lề đường, xe nó đụng mình cũng có cái quyền lợi là mình có cái luật sư đại diện cho mình. Thì Agris Law Firm người ta có thể giúp cho mình những cái chuyện đó. The next question I would like to ask you, but before I ask you a question, when you mentioned about all type of accident, because the accident, we call accident, that means it could happen to anyone, to anytime, right? That's the reason, why we have to have a lawyer to protect you, right? And have insurance. Yes.
no one thinks it's going to happen to Right. them, and insurance is really important because it's not just for liability. It's Right. not, to protect you if you hit someone. It's also in the event that someone that hits you doesn't have insurance. So Right. no one expects to get into Right. an accident, Yes. but if you do, it's important to have good insurance, good coverage, and a good attorney like Yes. Agris Law Firm. Right. Vâng, cô Taylor cũng vừa nhấn mạnh cho chúng ta biết là cái accident nó xảy ra bất cứ lúc nào, và nó xảy ra ở đâu nó cũng có thể xảy ra được, nơi nào hay là bất cứ lúc nào nó có thể xảy ra, thì chúng ta phải biết là sao. Cái quan trọng nhất là mình phải có cái bảo hiểm, cái insurance, cái car insurance, và cái bảo hiểm nó quan trọng như thế nào là tại vì nó không chỉ có nó bảo kê cho mình hoặc là cái người mà mình đụng người ta hay là người ta đụng mình phải có cái bảo hiểm. Thì cái công ty bảo hiểm đó nó có cái nhiệm vụ là sao, nó phải bồi thường tất cả những cái gì thiệt hại của mình. Đó là vấn đề mà cô Taylor nhấn mạnh, nói đi nói lại, lặp đi lặp lại là chúng ta phải có một cái good insurance. Yes, so the next question, what are 3 things should I do after a car accident? I love this question because no one knows what they Right. should do. I've actually had other lawyers call me after getting into an accident saying, Oh, what do I do? okay, really? Yeah, Very there's- interesting, right? Yes, Yeah. the lawyer, they calling you because they don't have a concrete understanding about Right, the yeah, accident. someone Yeah. who doesn't handle car accident cases, and they wanted to make sure that their rights were preserved, and they took the right steps. And there's really 3 important things that you should do after an accident. The first thing is call 911. Okay. You want the police to come out to the scene of the accident, because at that moment they're going to start gathering evidence and working up your case, essentially. They'll also send an ambulance when you call 911, which brings me to our second step that you should do after an accident is get treatment right away. It's really important because if there is a delay in treatment, if you wait a couple of days, the insurance company is going to say, the accident wasn't the cause of those injuries. So, Okay. and some injuries don't really hit you until hours or even days after. Some soft tissue injuries, pain to your back or neck. Part of Yes. that is because of the adrenaline you experience after being in an accident. So just make sure you get checked out, and then follow up with your providers after that. If Yes. the doctor in the ER says you need to go see your primary care physician, which is a common thing that ER doctors recommend, you should do that and continue your treatment from there. The third thing that you should do after getting in an accident is hire an attorney. If you hire Agris Law Firm, we will handle the insurance company, your property damage claim, your lost wage claim. So you won't have to deal with calls to the insurance company, because you really shouldn't be talking to them. You want your lawyer representing you and taking care of all that so you can focus on getting better. Right. Okay. Thank you for your answer, because I think that's a very important 3 things that you should know. And someone when they get the car accident, they must know what they should do, and those 3 things are very important. Vâng, câu hỏi Andy Cruz vừa đưa ra đó là 3 cái công việc mà mình cần phải làm khi mà một hoặc là những người nào hay là quý vị bị đụng xe. Thì cái đầu tiên đó là mình phải call 911, tức là mình phải gọi cảnh sát. Thì vì cảnh sát sẽ lập một cái biên bản và người ta sẽ collecting, tức là người ta lấy hết tất cả những cái thông tin, những information nào quan trọng đang xảy ra tại cái hiện trường đó. Vì những cái biên bản đó, cảnh sát là cái người mà gọi là giám định và giám sát trong cái trường hợp mà quý vị đụng xe đó. Nó sẽ giúp cho tất cả quý vị cũng như là luật sư, người ta sẽ căn cứ trên những cái điều khoản mà cảnh sát người ta report như vậy để người ta làm việc. Thì nếu mà không có cái biên bản của cảnh sát đó thì rất là khó cho quý vị để mà mình đòi hỏi cái vấn đề mà bồi thường cho mình. Đó là quý vị phải nhớ, đầu tiên là mình phải gọi 911, tại vì cái đó rất quan trọng. Nếu mà quý vị mà chậm trễ cái đó hoặc là không có cái biên bản mà của cảnh sát mà người ta làm cái report đó, thì nó sẽ khó khăn cho cái việc mà bồi thường cũng như là mình đòi hỏi những cái quyền lợi của mình với lại cái insurance của mình. Cái thứ hai đó là quý vị phải get medical attention, medical treatment right away, tức là mình phải gọi cho xe cứu thương hoặc là mình phải vào nhà thương. Tại vì tất cả những cái điều mà mình phải làm, nếu mà mình không làm á thì mình đợi cho 1-2 ngày đó, mình nghĩ là mình khỏe, 1-2 ngày sau
thì cái cơ thể mình bắt đầu nó mới phát tán mình bị bệnh, thì lúc bây giờ đó thì những cái công ty mà bảo hiểm insurance nó sẽ deny, nó sẽ nói tại sao mà khi mà Du bị đụng xe đó anh không có gọi ambulance để người ta check cho Du, thì người ta sẽ có thể deny vì cái lý do là cái vấn đề là mình bị thương tích không phải là từ cái tai nạn xe hơi. Cho nên cái điều đó rất là quan trọng. Và một cái điều mà cô Taylor nói đó là mình phải theo dõi, mình phải follow up với lại những cái service về provider, những cái healthcare provider, tức là những cái giống như là mình vô trong cái urgent care hay là bất cứ một cái bác sĩ nào, người ta advise mình, ta hướng dẫn mình phải theo cái sự chỉ định của người ta để mình đi khám thường xuyên. Và cái vấn đề mà treatment rất quan trọng là tại vì sao mình đừng có lo ngại cái vấn đề mình trả tiền, là tại vì tất cả những cái tiền đó thì thường đó là bảo hiểm nó sẽ bồi thường cho mình, nhưng mình phải follow up, tức là mình theo cái lời chỉ dẫn của bác sĩ, xong rồi healthcare provider cũng như là nursing, người ta sẽ hướng dẫn cho mình làm cái gì, mình phải theo dõi cái điều đó rất là quan trọng nếu mà mình muốn được bồi thường một cách chính đáng. Cái thứ ba đó là mình phải gọi cho luật sư. You must call a Chris Law Firm, hoặc là một cái ông luật sư nào mà mình tin tưởng. Thì khi mà người ta nhận được cái hồ sơ đó, người ta sẽ liên lạc thẳng với lại văn phòng bác sĩ, cũng như là người ta sẽ lấy cái report của cảnh sát. Thì based on những cái dữ kiện đó, căn cứ trên những cái dữ kiện đó, thì Chris Law Firm người ta có những cái người chuyên môn đó, người ta có thể hướng dẫn cho tất cả quý vị phải làm cái gì và nên làm cái gì. Thì như vậy sẽ giúp cho bạn có thể được cái tiền thưởng rất là chính đáng. Và ngay cả có nhiều luật sư đã gọi cho cô Taylor là tại vì người ta cũng không hiểu rõ được cái luật về vấn đề mà đụng xe, cho nên Equus Law Firm và đặc biệt đó là bà luật sư Taylor đó sẽ giúp cho tất cả quý vị hiểu rõ và làm thế nào để mình được cái tiền bồi thường chính đáng. Vâng. Next question is should I speak with the car insurance company after an accident? That's a very important way. No, absolutely not. You know, the goal of the insurance company is to minimize their payouts. So pay out the least amount of money possible, and in doing so, they devalue your claim. So in those conversations, they'll twist and use your own words against you to try and pay you less money to resolve your claim. That's why you should hire us, because we'll handle the insurance companies and make sure you're not giving them any information that could potentially hurt your case or give them a reason to pay less than the value of your case. Yes, that's very good. I believe that this question, everybody, they don't know, but they must know now, because it's very important. Yeah, and people think, this is my insurance company. They're there to help me, but that's actually not the case. They're business, and their business model is to pay out the least amount of money possible. Yes, because normally, they trust the insurance. Well, I got insurance, let them do it. But actually, they're not going to help you much, right? Vâng, cái câu hỏi nó rất là tế nhị, đó là bạn có nên gọi cho insurance của bạn khi mà bạn gặp tai nạn hay không? Thì cái câu trả lời đó là no. Quý vị không cần phải gọi cho cái công ty bảo hiểm của quý vị. Lý do cái ultimate goal, cô Taylor đó đã trả lời sao? Lý do rất là đơn giản là tại sao cái company, những cái insurance company đó, họ không muốn trả tiền cho mình nhiều. Cái goal của họ là phải minimize, tức là mình trả càng ít càng tốt, để cái đó là cái quyền lợi của họ. Cho nên mình không cần phải nói chuyện với họ, mà cái quan trọng nhất là mình phải cần một cái hội đồng luật sư, một cái tổ hợp luật sư, người ta hiểu rõ và người ta tranh đấu cho mình, để người ta biết cái luật nào mà mình có thể đòi hỏi được, và người ta có thể giúp cho mình cái cách nào để mà cái công ty bảo hiểm đó, nó phải bồi thường cho mình đúng mức. Cái vấn đề là bồi thường mình đúng mức là tại vì mình có cái tiền, mình phải trả tiền hospital bill, medical treatment, thì tất cả những cái đó mình phải hiểu sao. Chỉ có luật sư người ta đọc những cái điều khoản ở trong cái bảo hiểm của mình và người ta đòi hỏi cho mình maximum. Nên nhớ là sao những cái car insurance đó, những công ty bảo hiểm đó, họ không muốn trả tiền cho mình nhiều, cho nên người ta sẽ dùng, và đặc biệt là cô Taylor nói một điều mà chúng ta phải chú ý, đó là người ta dùng they use your own word, tức là người ta dùng cái lời nói của mình để against mình, tức là chống lại mình. Cho nên quý vị phải hiểu là insurance không phải là người ta đứng bên bạn, nhưng mà luật sư người ta sẽ tìm mọi cách để người ta giúp cho bạn có một cái tiền bồi thường đúng và chính đáng.
Cho nên tất cả quý vị phải có thể có những thắc mắc nào. Bây giờ có thể là quý vị không bị đụng xe, nhưng mà trong tương lai có những trường hợp con cháu mình mà nếu mà ta bị đụng xe mình biết mình làm gì, thì đầu tiên là mình phải gọi cho Across Law Firm, người ta sẽ giải thích và giúp cho bạn nhiều hơn. But yes, that's a very interesting question. I never thought about it. Okay, until I come to our talk show here, so I understand much better. Why should we call the lawyer? And the next question is. Should I get a medical treatment from the scenes after accident if I'm injured? Yes, absolutely. Even if you think it's a small injury. Để đi trị bệnh ngay lập tức, tức là mình gọi cho ambulance hay là mình vào nhà thương để mình trị bệnh ngay lập tức khi mà mình bị đụng xe. Và nếu mà mình bị không cần có thương tích nhưng mà mình có một cái minor thôi, nghĩa là mình thí dụ mình bị nhức đầu hay gì là mình phải đi vào đó, thì bà luật sư Tyler cũng trình bày rõ một cái điều. Thứ nhất là những cái company về bảo hiểm họ không có muốn trả tiền mình nhiều, cho nên cái lợi điểm là mình có luật sư, thì khi mà mình hỏi luật sư Across Law Firm, người ta sẽ giải thích cho mình phải làm cái gì và mình cần phải check up hay là mình đi vào đó. Thí dụ một cái đụng nhỏ thôi nhưng mà mình không có biết trong cái đụng nhỏ đó sau vài ngày nó sẽ có một cái gọi là sự ảnh hưởng, nó gọi là cũng như là slow action promotion đó. Thì khi mà cái slow motion đó có thể nó kéo dài 1 ngày 2 ngày mình mới thấy được. Thì khi mà có thể là mình bị nhức đầu bình thường nhưng mà có thể là nó bị một cái tissue ở trong đầu, trong não hay là trong người của mình, thì mình cần phải có bác sĩ người ta scan hoặc là người ta khám nghiệm rất là rõ ràng, rồi người ta sẽ cho mình biết mình nên làm cái gì. Chứ đừng có thấy là ok mình mới vừa bị đụng mình nghĩ tôi không sao cả, hay là tôi bị sơ không. Cái vấn đề mà đụng xe mình không có thể đoán trước được. Có nhiều cái xe nó đụng rất là chậm nhưng mà cái impact của nó, tức là cái sự mà ảnh hưởng của nó rất là nghiêm trọng. Cho nên cái vấn đề là mình phải có ngay lập tức để mà mình chữa trị, và sau đó người ta phải tiếp tục người ta theo dõi. Cho nên mình phải theo cái sự chỉ dẫn của bác sĩ hay là nhà thương hay là bất cứ một cái service về nó gọi là treatment đó là mình phải theo dõi nó thật kỹ để mình make sure là cái sức khỏe của mình nó tốt, nó ok. Còn nếu mà mình không có chú ý về sau mình bị một cái gì đó thì người ta không thể giúp mình được. Next question that I'd like to ask you is why is this so important to get medical treatment right away if you injure? Well, the obvious answer is to get better. You're getting treatment because you're injured and you want to get better. Yes. And in the meantime, as your attorneys, we're working behind the scenes to deal with all the things that you don't have to, so you can focus on getting better. We're handling the property damage, your lost wage claim. We're communicating with the insurance companies, ordering your medical records and bills, so you can really focus on getting that treatment. And I'll say one of the biggest reasons that clients don't get treatment is because they're afraid of the medical bills. And, maybe they don't have health insurance. What's great about Agris Law Firm is over the past few years, we've created a network of healthcare providers, from physical therapists, orthopedic surgeons, pain management specialists, and all these healthcare providers will actually treat our clients regardless of whether they have health insurance, and our clients don't have to pay them out of pocket. What happens is when the case settles, the providers get paid a portion of the settlement, and it's really a relationship that we've built. These healthcare providers trust us that the client will get paid and they will recover some of the bills that were incurred. So it is important to get treatment right away. Your goal is to get better. And the way to do that is listening to your doctors. I see this all the time. Physical therapists. If your physical therapist says you need to go 3 times a week for 8 weeks, you need to go 3 times a week for 8 weeks. Again, the insurance company is going to have a copy of your medical records and bills. That's part of their evaluation of a case. And if they see that you're skipping appointments and not doing what the doctors are telling you, again, that's an opportunity for the insurance company to jump in and say, hey, they weren't really hurt. If they were hurt, they'd be going to these appointments. I know it's not true, and it can be really inconvenient to go to the doctor. But it's important to make time for that so that you can have the best chance possible to recover.
Yes, okay, that's very useful information, right? Because insurance they turn around and they say, well, that's not true, okay, because Yes. you didn't go to see the doctor, frequently as they schedule, right? Yes. That's a very weak point of the insurers, right? Yeah. Thank you for your answer. This is a very important question. Câu hỏi mà Andy Cruz vừa đưa ra đó là tại sao khi mà mình đụng xe mình cần phải có cái sự treatment nó quan trọng. Treatment đây tức là làm cho mình feel better, tức là mình sẽ feel tốt hơn. Người ta muốn là sau khi mình bị đụng xe đó thì cái sức khỏe của quý vị là quan trọng nhất. Người ta không muốn bỏ lỡ với lại cái vấn đề mà là mình bị tai nạn về sau, là lý do rất đơn giản, sức khỏe của mình là một. Thứ hai là mình phải trả cái tiền medical bill. Thứ ba đó là cái damage, gọi là loss of damage. Rồi cái thứ tư là thí dụ mà quý vị không đi làm được hay là có một cái vấn đề nào đó là mình phải có cái tiền bồi thường trong thời gian mình trị bệnh. Thì cô luật sư Tyler đã nhấn mạnh lại là khi mà mình bị đụng xe, cái điều rất quan trọng là mình phải lo sức khỏe của mình. Thì nếu mà mình không có insurance, trong trường hợp mình không có insurance, quý vị đừng có lo, là tại vì sao? Equus là có một cái network về healthcare service provider. Healthcare network service provider thì nó còn có bác sĩ, nó có những người y tá và những người chuyên môn, người ta sẽ người ta gọi là vật lý trị liệu. Nếu mà mình không may mình bị đụng xe mà nặng thì mình không có insurance, thì Equus người ta có một cái hệ thống và trong đó người ta có bác sĩ và những người chuyên khoa, người ta sẽ giúp cho bạn. Nếu mà mình cần một cái long term để mà tức là cái thời gian dài để mà mình đi tập vật lý trị liệu thì người ta cũng có những cái service đó để người ta giúp cho mình. Lý do là tại vì những cái hãng insurance nó không có muốn trả tiền cho mình nhiều, cho nên cái gì nó cũng gọi là coi như là nó push mình, nó biểu mình ký hay là mình không có đi bác sĩ. Và quan trọng nhất, cô Taylor cũng nói, khi mà mình có cái schedule của bác sĩ mình phải đi cho nó đều đặn, mình phải đi every single week từ 3 cho tới 8 tuần lễ. Cái điều đó là quý vị không thể nào mà bỏ qua được, là tại vì cái đó rất quan trọng. Nếu mà mình không đi thì cái công ty car insurance nó sẽ turn around, tức là nó trở lại, nó nói là ok, mấy bạn không có bị gì cả. Cho nên người ta không thể nào người ta prove rằng, người ta chứng minh rằng bạn bị tai nạn và bạn cần có một cái sự gọi là chữa bệnh một cách nghiêm trọng. Những cái điều đó quý bạn phải nhớ là mình phải theo dõi và đi làm đúng theo những cái lời bác sĩ người ta schedule, người ta định ngày nào mình phải đi từ 3 tới 8 tuần, 3 to 8 weeks. Cái đó rất là quan trọng. Thì khi mà mình có những cái điều kiện rõ ràng thì Equus người ta dễ dàng để người ta yêu cầu và người ta sẽ bảo vệ những cái tiền, ví dụ như là mình phải trả tiền cho nhà thương, mà rồi khi mà mình có thể ở nhà mình cũng có thể mình lãnh được tiền nếu mình không đi làm được. Thì quý vị phải rất là thận trọng trong gọi là cái chuyện mà mình treatment. Okay. I believe that's yes. Yeah, I'd like to just add something Yeah, sure. onto that. So we're really hands-on throughout the process, and we know when our clients have appointments, and we always follow up with them. How did it go? How was your surgery? Just to make them accountable for their treatment. And one of the ways that we can do that is we have this software called Litify, case management software. Yeah. We are arguably one of the most tech-savvy law firms in Chicago. Yeah. One of the ways that we can help people as quickly and as well as we do is by using this software where we can track clients' treatments and stay on top of them to make sure that they're getting the treatment that they need. Okay, wow, that's very impressive, right? Luật sư Tyler cũng tiếp thêm một vài phần rất là quan trọng, đó là ngoài cái chuyện mà người ta giúp cho mình đi trị bệnh, người ta có một cái network, nhưng mà người ta có một cái software. Thì cái software đó là information technology. Cái software nó có thể giúp cho bạn, người ta có thể keep track, người ta theo dõi mình đi mình đi trị bệnh như thế nào, và rồi thí dụ mình bị những cái trường hợp nặng mà mình phải mổ xẻ surgery thì người ta cũng có thể keep track, người ta theo dõi mình. Ok, thì với cái software đó người ta có thể biết ngay lập tức và người ta không có cần phải đi vào ở trong office, bất cứ mùa nơi nào người ta cũng có thể tìm cho mình được gọi là cái giải pháp cũng như là
những cái schedule nào đặc biệt người ta phải coi theo dõi ngay lập tức, và đặc biệt đó chỉ có cái Acres Law Firm mới dùng cái software đó tại thành phố Chicago. Ok, cho nên tất cả quý vị phải nhớ Acres Law Firm làm việc không phải là chỉ có làm việc một cách bình thường, người ta làm việc rất là tận tâm, tại vì trong những cái case, trong những cái trường hợp đó quý vị cần phải có cái sự mà gọi là treatment cho nó đúng mức và nó thật lẹ, để cho tất cả các bạn là có thể get better, tức là mình sẽ hồi phục một cách nhanh chóng và nó hữu hiệu. Vâng, chúng tôi sẽ trở lại sau một số thông tin mời tất cả quý vị giữ làn sóng. We take a short break. We will be back in shortly. Thank you. Kính chào quý vị. Tổ hợp luật sư Ares là một tổ hợp luật sư có trên 1.000 đánh giá 5 sao. Tổ hợp luật sư có rất nhiều luật sư kinh nghiệm chuyên lo về nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong đó, chúng tôi có luật sư chuyên lo về thương tích gây ra bởi tai nạn xe cộ, bị thương tích tại nơi làm việc hoặc trong siêu thị, người thân bị ngược đãi trong nhà dưỡng lão, sơ suất trong y khoa hoặc thương tích bị thú nuôi tấn công, các vấn đề quấy rối đòi nợ, vấn đề bị sai sót trong điểm báo cáo tín dụng của quý vị. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có luật sư chuyên lo về các vấn đề hình sự, phạm pháp, DUI, lái xe bị phạt tích cực, luật sư chuyên về gia đình, ly dị, công chứng, di sản, thừa kế tài sản, thiết lập di chúc, luật sư về mua bán nhà cửa hoặc mua bán tiền neo, mua bán cơ sở thương mại, tranh chấp kiện tụng cơ sở thương mại. Luật sư về khai phá sản sẽ giúp quý vị nếu quý vị không còn khả năng trả nợ và muốn làm lại từ đầu. Luật sư về di trú, bảo lãnh thân nhân sang Mỹ, du lịch, du học, EB3, EB5 và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui lòng liên lạc với Ngọc. Số điện thoại là 773 906 9999, 773 906 9999. Xin chân thành cảm ơn quý vị. My name is Taylor Kasla. I'm a partner at Acres Law Firm. I started in August 2017, and after 3 years of practicing, I was named partner in February 2021. Personal injury clients come to our office in a time of need and sometimes desperation. Something devastating happened to them. We can provide clients with peace of mind by ensuring them that we are here to help. We are in this together and we will take care of them. We are a fast-acting law firm. We are responsive to our clients and maintain open lines of communication. Our sense of urgency is part of what makes us different from other law firms. We put people first, and we make sure we get our clients the compensation they deserve. Our consumer rights practice is a national practice, so we can help people from the East Coast to the West Coast. There are laws in place to protect consumers, and not everyone knows these rights exist. And certainly not everyone knows or even believes that our clients never pay us a penny. Several consumer rights statutes contain a fee shift provision, which means that if we prevail, the defendant must pay our attorney's fees and costs. Our consumer clients appreciate the work that we do, and that makes my job rewarding. What I like most about plaintiffs' work is getting to know our clients, understanding the facts of what happened and how the occurrence affected our client. As an attorney, we are given a set of facts, and it is our job to create a timeline and story of events. We must put ourselves in the shoes of our client, whether that be at the scene of the accident or months after at home learning how to adapt to a disability. Having had a family member sustain a life-altering injury, I can relate with my clients and their family members, and this fuels my passion for what we do, putting people first. My favorite animal is a dog. Anh Chris và cô luật sư Taylor xin trở lại với chương trình Law Firm ngày hôm nay. Nói đến Law Firm thì chúng ta phải hiểu là luật và đời sống. Trong đời sống không phải là chúng ta chỉ có hiểu luật để chúng ta làm việc, mà chúng ta cần luật để chúng ta biết làm thế nào để bảo vệ cho chúng ta.
Trong những cái trường hợp ở đây là personal injury, xong rồi car accident, thì mình cần phải biết là mình nhờ những cái sự giúp đỡ của luật sư như thế nào. Và Acrest Law Firm là một công ty law đã có nhiều năm kinh nghiệm, trên 10 năm, và có nhiều specialty, nhiều luật sư chuyên gia, người ta hiểu về cái vấn đề, những cái luật về car accident injury, personal injury, thì người ta sẽ giúp cho mình hiểu rõ, nghĩa là mình hiểu rõ understand truly the scenario, những cái trường hợp, những cái case như thế nào. Thì hôm nay đó là cái chương trình mà anh em chúng tôi đã mời tất cả những luật sư đến đây để mà giải thích cho tất cả quý vị làm thế nào để mà mình có thể protect mình, tức là mình bảo vệ cho mình. Yes, I'm just talking about the Acrest Law Firm. What can we do, and how we handle the case. We do appreciate and thank you for your time to explain most of the scenario after the car accident. And let's continue. Another question is who pay for the bills, damages, and expenses if or someone get involved into a car accident? Right, if you're in an accident, the driver who is at fault is responsible for your damages, and included in those damages are your medical bills, pain and suffering, lost wages, loss of a normal life. Those are the sorts of damages that you can recover. However, it is really important that you have good insurance and sufficient insurance, because if the party who hit you, that at-fault driver, either doesn't have insurance or maybe they don't have enough insurance, that's when you can actually go after your own insurance company, which, again, it is really important that you have insurance to protect yourself in a situation like this. You would be amazed how many car accidents involved an at-fault driver who either doesn't have insurance or doesn't have enough insurance. In Illinois, you're required to have at least $25,000 in liability coverage. I'll tell you, a lot of people do not comply with that, and the only penalty is they get a $500 ticket. So the unfortunate reality is, if you are hit by someone without insurance and you yourself don't have insurance, that's not a case that we're going to recover from. Insurance is really important in resolving these matters. Yes. Cô luật sư Taylor vừa trả lời cái câu hỏi của Andy Cruz đặt ra, đó là người nào mình sẽ trả cái tiền bill, medical bills, hay là tất cả những cái gì đó, những cái expenses, đó là thí dụ như tiền cái xe của mình bị hư, ai sẽ trả, và cũng như là những cái tiền khác, những cái lệ phí khác mình không có thấy được nhưng mà nó rất là lớn, to lớn. Thì cái căn bản đó là cái người nào mà lái xe mà at fault, tức là cái người lái xe và người ta hit mình, người ta đụng mình, thì cái người đó người ta phải chịu trách nhiệm. Nhưng cô giải thích rõ ràng đó là nếu mà người đó người ta không có một cái good insurance, hoặc là cái insurance không đủ tiền, not enough để cover cho những cái damage hay là những cái bill đó, thì mình phải làm như thế nào? Thì Acrest Law Firm là cô nhấn mạnh một lần nữa, luật sư Taylor nhấn mạnh một lần nữa, thì mình phải biết là thứ nhất, đầu tiên khi mình lái xe mình phải có good insurance và enough cover cho những cái khi mà mình đụng xe. Lý do là mình không thể tưởng tượng, là cô cũng nói thêm đó là nhiều cái trường hợp mà đụng xe đó là cái người đụng người ta không có insurance. Thì nếu người ta không có insurance thì như thế nào? Mình phải có insurance, tại vì cái insurance của mình để nó bảo vệ cho mình, và khi nó bảo vệ cho mình phải hiểu được làm sao nó bảo vệ cái gì. Thì luật sư Taylor đó đã cho mình biết là sao. Thứ nhất là cái tiền mà medical mình không thể tưởng tượng, quý vị có thể trả rất là nhiều, trên cả $100,000. Thì làm thế nào nếu mà mình cái người mà đụng mình người ta không có bảo hiểm, thì mình phải dùng cái bảo hiểm của mình để mình trang trải những cái tiền đó. Thứ nhất là xe của mình hư hoặc là xe của mình không còn chạy được nữa, mình phải có cái xe mới. Thứ hai đó là khi mà mình vào nhà thương thì ai sẽ trả, ai là người trả tiền cho cái tiền nhà thương. Cái thứ ba đó, đó là nếu mà những cái insurance nó không có đủ, người ta mua chỉ là 25.000 liability, 25k liability, nó không có là bao nhiêu cả,
thì làm sao để nó đủ tiền để cho mình trả những cái tiền xe, tiền nhà thương, hay là mình phải đi vật lý trị liệu trong vòng 2 tháng 3 tháng, hoặc là mình ở nhà mà mình không có đi làm được thì ai trả những cái tiền đó. Thì cái insurance của mình nó phải cover cho mình, cái công ty bảo hiểm car insurance của mình, và nó phải có cái trách nhiệm, nó phải bồi thường cho mình. Cho nên tất cả quý vị nếu mà có một câu hỏi nào, thắc mắc nào đó thì có thể liên hệ về vấn đề mà đụng xe. Tại vì khi mà đụng xe mình mới thấy là cái sức khỏe của mình, cái đời sống của mình có thể mất mạng. Cho nên mình phải hết sức cẩn thận, là mình phải có good insurance, mình phải có cái insurance nó bảo vệ cho mình. Cái thứ ba nữa là mình phải nhớ là cái người đụng mình nó chỉ có bị ticket 500 thôi, nhưng mà sau đó những cái chuyện khác nó không có insurance thì nó sẽ không có chịu trách nhiệm. Thì mình phải có cái good insurance, và cái insurance nó phải to, nó phải đủ để nó người ta có thể mà cover, tức là người ta sẽ trả hết tất cả những cái chi phí mà mình phải cần. Cho nên quý vị phải cẩn thận. Nếu mà quý vị có bất cứ question nào thì xin gọi cho Across Law Firm. Yes. The next question I would like to ask you is how do I get most money from a car accident? That's a very interesting question. Right? Yeah, well, the most important thing to do is to hire Acres Law Firm, because we'll make sure you're taking all the right steps to ensure you recover the most amount of money possible. And the way that we'll do that is making sure you're getting the treatment that you need. You can focus on getting the treatment while we can focus on gathering evidence of your other damages, including your lost wages, time off work. That's something you're entitled to compensation for. We'll make sure that you are sticking to the treatment plan that you're told to do, which is really important. And of course, we'll deal with those insurance companies. So as soon as you hire us, we send out a notice of representation so we can deal with all those communications. We can deal with your property damage claim. If your vehicle was damaged in the accident, we can assist you with getting a rental car. And actually, the property damage claim is a service that we do for free at no charge to our clients. And that just shows how dedicated we are to our clients and to making sure that they get better and ultimately they get the most amount of money possible for their case. Yes, okay. Thank you. Câu hỏi Andy Cruz vừa đưa ra đó là làm thế nào để mà mình có được cái tiền compensate, ở đây mình nói là cái tiền bồi thường cho mình một cách đứng đắn. Thì cô luật sư Tyler vừa cho biết rằng nó có hai vấn đề. Một là vấn đề là sao, khi mà mình bị đụng xe thì hai vấn đề thứ nhất đó là mình phải treatment, tức là mình phải chữa bệnh. Nếu mình bị đụng nặng mình phải vô nhà thương và mình phải theo dõi bác sĩ. Nếu mình không có insurance thì Across Law Firm có thể giúp cho bạn, người ta có một cái network để giúp cho bạn đi bác sĩ. Và cái quan trọng nhất là no fee and no charge upfront, đó là mình không phải trả một đồng bạc nào cả, và người ta cũng không có lấy tiền của mình. Phải nhớ điều đó, người ta làm cho mình là free, nó không có lấy tiền của mình, đó là cái điều tốt. Cái thứ hai đó là sao, mình phải focus, tức là mình phải lo về cái vấn đề sức khỏe của mình. Thì khi mà mình bị đụng xe thì mình có thể là bâng khuâng, mình không có suy nghĩ cho nó chín chắn, thì mình phải cần có luật sư, mình phải hiring a luật sư. Across Law Firm thì người ta sẽ focus vào cái chuyện thứ nhất là người ta lo về cái chuyện mướn xe cho mình, rental car, property damage, tức là hư xe của mình, người ta sửa xe cho mình, và người ta phải biết là cách nào để mà người ta giúp cho mình được cái số tiền tối đa. Cái số tiền tối đa đó là nếu mình có insurance mà nó tốt thì người ta sẽ nhìn vào trong cái policy để người ta biết bao nhiêu tiền người ta có thể đòi hỏi cho bạn. Cho nên nghĩa là mình phải trust vào luật sư và mình phải gọi cho luật sư ngay lập tức khi mà mình bị cái tình trạng mà car accident. Mình đừng có để 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày. Khi mà mình delay đó, tức là mình để 2 ngày, 3 ngày đó thì cái điều đó người ta sẽ khó khăn cho mình. Cho nên quý vị nếu mà có câu hỏi nào mà về mà đụng xe thì mình phải gọi ngay lập tức, thì người ta sẽ có người thông dịch và người ta giúp cho bạn. The next question, we don't have much time. We have just a few more questions and we have to go through. What happened if I'm injured in a ride share accident?
Yeah, so common rideshare companies are Uber and Lyft, Right. and we have a bunch of experience in litigating those cases. So whether you were in another vehicle hit by a rideshare driver or you were a passenger involved in an accident while in a rideshare vehicle, absolutely reach out to us and we'll Yeah. be able to help you recover. Yeah, ok. Cái vấn đề mà khi mà nói về mà gọi là car accident thì quý vị phải biết là sao nó có nhiều cái trường hợp. Câu hỏi của Andy Cruz vừa đưa ra là cái chuyện gì xảy ra, what happened? Nếu mà nó xảy ra mà các bạn đi hoặc là share ride, thí dụ như Uber hoặc là Lyft, hoặc là thí dụ mình đi xe chung với một cái người bạn nào mình đi làm chung, thì làm sao để mà mình có cái tiền bồi thường? Thì A. Christopher là cô Taylor, bà luật sư Taylor đó, vừa cho mình biết đó là sao người ta sẽ handle tất cả những cái trường đó. Mình gọi cho người ta thì luật sư người ta sẽ có những cái câu hỏi cũng như là những cái câu hay là advice, tức là người ta hướng dẫn cho mình làm thế nào để mà mình có thể có một cái claim, tức là để mình xin cái tiền bồi thường. Thì cái vấn đề nó hơi nan giải chút xíu là những cái người thí dụ mà mình đi mà Uber đó, thì thường thường Uber nó chỉ có cái insurance cho Uber hoặc là Lyft, right? Chứ nó không có bồi thường cho mình. Thì luật sư người ta phải có những cái cách để mà người ta làm thế nào để cho cái insurance của Uber hoặc là người ta dùng cái personal health insurance của mình để có thể trả tiền cho nhà thương của mình. Cái đó là cái điều quan trọng nhất. Còn nếu mà mình đi sharing, ride sharing, tức là ví dụ mình đi làm chung với những cái người mà nhất là những cô mà làm nail hay là mình không biết lái xe mà đi chung với người ta, thì người ta cũng có thể giúp cho mình làm thế nào để mình được cái tiền bồi thường, chứ không phải là mình đi chung với ta là mình không được bồi thường. Yes, next question is, there's your law firm help clients with property damage claim too. We do, and we actually do this for free. So there's Okay. two parts of your claim initially. There's Yes. the property damage Yes. claim and then the bodily injury claim. So for the bodily injury claim, we receive a 1/3 contingency fee. That means our clients don't pay us a penny out of pocket. We only get paid if or when the case settles. And then as far as the property damage claim, we just help our clients out completely for free to get their car fixed, get them in a rental car, Right. and get them, as back to normal as quickly as possible. Yes, thank you. Câu hỏi Andy Cruz vừa đưa ra đó là law firm người ta có thể giúp cho tất cả những client, tức là những người mà bị đụng xe, về cái vấn đề mà gọi là khi mà xe người ta bị đụng đó thì người ta có được bồi thường hay không. Thì cái câu trả lời là yes, mà quý vị không cần phải trả một cái tiền nào khi mà mình bị tai nạn rồi mình vào nhà thương, hay là cái vấn đề mà mình bị thương tích hoặc là mình nằm ở nhà mình không có tiền trả tiền ăn tiền gì, là tại vì mình không có đi làm thì mình không có cái quyền lợi. Cái thứ hai là xe mình hư như thế nào, xong rồi nếu mà mình không có xe mình đi làm hay là mình không có xe để mình di chuyển thì người ta có thể giúp cho mình mướn xe. Thì những cái điều đó văn phòng luật sư người ta sẽ giúp cho mình làm được những cái điều đó tất cả. The last question is, will I have to pay taxes on personal injuries settlement? Typically, no. However, the tax code changes every year. Strongly Okay. advise you to consult with a tax Right. attorney or a consultant to confirm that. But generally, no, you don't have to pay taxes. Okay, all right, that's a good news, right? Yeah. Cái câu hỏi cuối cùng của Andy Cruz đưa ra là mình có phải trả thuế hay không? Tại vì trên xứ Mỹ này không có một cái số tiền nào mà mình không trả thuế, nhưng mà cái câu trả lời là không. Bình thường thì là không, và đặc biệt là tại cái tiểu bang Illinois này thì chúng ta không, nhưng tuy nhiên cũng có một vài trường hợp mình cũng phải trả tùy theo là cái số tiền đó người ta bồi thường mình như thế nào. Ok, thì cái đó Across Law Firm người ta phải nhìn vào trong cái policy và người ta phải xem có cái số tiền mình được bồi thường bao nhiêu và trong cái trường hợp nào thì mình mới phải trả. Còn bình thường trung bình thì mình không có trả. Basically thì mình không có cần phải trả tiền đó. Vâng, những cái câu hỏi anh em chúng tôi vừa đặt ra đưa ra đó thì hy vọng là tất cả quý vị cũng có thể rút tỉa được một vài kinh nghiệm. Nếu mà quý vị có những cái trường hợp nào mà đặc biệt hơn, có thể email hoặc là gọi thẳng cho Across Law Firm hoặc là gọi về cho Quý Ngọc và hệ thống truyền hình, thì chúng tôi sẽ chuyển những câu hỏi đó đến luật sư và quý vị sẽ có những cái câu trả lời rất là chính đáng. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị, và trước khi chào tạm biệt thì cũng xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình.
yes, thank you so much for your time and your patience because we need to take some time to translate exactly. Okay, I mean right to the point and make sure people they understand what can you do and then what type law okay can we apply and before we say goodbye, please say goodbye to your new clients. Thank you so much for having me on the show again. I love being here and being able to teach our clients and future clients about their rights. So if you have any questions, don't hesitate to reach out to us. Sure, thank you. Thanks so much. Trước khi chào tạm biệt thì cô luật sư Tyler và anh Kristen kính chúc tất cả quý vị một ngày bình an, hạnh phúc và thành công thật nhiều và make sure là tất cả quý vị lúc nào cũng an toàn trên xa lộ. Vâng, xin chân thành cảm ơn. Again, thanks so much for watching our program and see you next time.